bên tay trái của mình là cảm biến tốc độ gió, có hỗ trợ chuẩn truyền thông của MacBook RTU theo đường truyền vật lý của Red 485, kết nối tới bộ Gateway. Bên tay phải mình có model là BL110 tới từ thương hiệu của BL IoT. Xin chào các bạn, mình tên Trang, mình là kỹ sư của AT SCADA Lab. Hôm nay mình làm video để hướng dẫn cho các bạn kết nối các thiết bị có hỗ trợ chuẩn truyền thông của MacBook RTU tới các bộ Gateway của hãng BL IoT. Thì cụ thể trong video lần này, mình xin giới thiệu tới các bạn bên tay trái của mình là cảm biến tốc độ gió, có hỗ trợ chuẩn truyền thông của MacBook RTU theo đường truyền vật lý của Red 485, kết nối tới bộ Gateway. Bên tay phải mình có model là BL110 tới từ thương hiệu của BL IoT. Sau khi cấu hình xong, mình sẽ đưa tất cả các dữ liệu này về MQTT Broker, để từ đó là mình sẽ lấy dữ liệu về xây dựng các phần mềm dựa trên các nền tảng của AT SCADA để phục vụ cho những cái ứng dụng trong các hệ thống giám sát quan trắc môi trường, hệ thống Smart Home hoặc là hệ thống năng lượng. Thì sau đây sẽ là chi tiết các thiết bị mình có sử dụng trong video lần này. Đây là cảm biến tốc độ gió, mình sẽ kết nối với bộ Gateway thông qua dây truyền thông của Red 485. Thì đối với bộ BL110 này là hiện tại mình đang sử dụng cái tính năng SIM 4G để mà cung cấp mạng, đưa dữ liệu của mình lên trên nền tảng của MQTT. Ngoài ra các bạn còn có thể kết nối Internet cho bộ BL này thông qua 2 cổng Ethernet. Thì Gateway BL110 có hỗ trợ 4 cổng serial kết nối qua Arduino, và trong đó có một cổng của giao thức CAN và 3 cổng còn lại là của giao thức Red 485. Ngoài ra Gateway có hỗ trợ thêm một cổng DB9 của giao thức Red 232. Đây là cái dây anten để mà hỗ trợ cung cấp mạng cho qua SIM 4G. Thì sau đây mình sẽ đi vào phần cấu hình cho các thiết bị. Đầu tiên mình sẽ đọc dữ liệu từ cảm biến tốc độ gió về bộ Gateway, và mình sẽ thực hiện cấu hình bộ Gateway này thông qua cổng LAN. Đối với hãng BL IoT thì họ quy ước cái địa chỉ IP của cổng LAN là 192.168.3.1. Chính vì vậy, việc đầu tiên các bạn giúp mình là cấu hình lại cái lớp mạng cho cái card mạng của bạn. Các bạn là về địa chỉ của lớp 3. Thì cụ thể ở đây mình đang cấu hình là .3.100. Sau đó, khi các bạn chạy phần mềm của hãng và thực hiện detect cái thiết bị của mình, như các bạn có thể thấy, model BL110 đã được trả về. Mật khẩu mặc định mà BL IoT họ quy ước là từ 1 tới 6, và các bạn có thể thay đổi cái mật khẩu này thông qua cái mục là Advanced Setting ở cái mục này. Đây là một số cái thông số cơ bản của Gateway hãng BL. Thì có các bạn chú ý giúp mình cái thông số này. Đây chính là cái tên định danh cho mỗi bộ Gateway. Thì sau này mình sẽ kế thừa cái tên này để mà lấy cái dữ liệu về phần mềm của AT Driver. Chính vì vậy, các bạn giúp mình đặt một cái tên cụ thể và tránh trùng lặp giữa các thiết bị trong cùng một hệ thống. Ở đây mình sẽ đặt là bộ BL110. Như các bạn có thể thấy thì đây là cái tín hiệu của sóng 4G của mình. Là tín hiệu hiện tại là ở nấc cao nhất 31. Khi nãy mình có đề cập 4 cổng serial port tương ứng với cổng COM1 sẽ là của giao thức CAN, 3 cổng còn lại sẽ là của giao thức Red 485. Mình sẽ cấu hình ở cổng COM2. Việc trước tiên, các bạn giúp mình chọn chế độ để đọc dữ liệu từ thiết bị có hỗ trợ chuẩn truyền thông của MacBook RTU là chế độ Collection. Cái giao thức của MacBook RTU, và đây là những cái cấu hình mặc định của cổng serial port. Tiếp theo, các bạn giúp mình
add một cái thiết bị vào. Ở đây mình sử dụng cảm biến tốc độ gió. Mình sẽ đặt tên là Queen và cái ID slave tương ứng là 5. Ở khu vực giao diện này, các bạn add giúp mình địa chỉ thanh ghi mà các bạn muốn đọc về từ thiết bị. Đối với cảm biến tốc độ gió này thì thông số mà mình còn đọc về đó chính là tốc độ. Đây là một cái tên để mà phân biệt với các thông số khác ở trong bộ gateway. Mình sẽ đặt tên là speed. Một cái thông số khá là quan trọng các bạn cần chú ý giúp mình là variable key. Đây cũng giống như cái tên mà khi nãy mình có đề cập của bộ gateway. Thì đây là một cái tên định danh đối với mỗi thông số, mỗi cái vùng nhớ đó các bạn. Nó tương ứng với lại một cái cờ của MQTT. Chính vì vậy các bạn cũng tránh đặt trùng lập giúp mình. Thì ở đây mình sẽ đặt là speed. Tránh trùng lập ở đây là tránh trùng lập giữa các thông số với nhau nha các bạn. Thì vùng nhớ mình đọc về từ cảm biến tốc độ gió là một vùng nhớ holding register với địa chỉ tương ứng là đầu tiên. Có một thông số các bạn chú ý giúp mình là map address. Đây là một thông số mà nó sẽ mapping từ cái địa chỉ, nó sẽ ánh xạ từ cái địa chỉ thanh ghi vùng nhớ của cảm biến lên trên vùng nhớ của bộ gateway BL110. Thì tương ứng ở đây mình muốn vùng nhớ 4000, nó sẽ mapping, nó sẽ ánh xạ với cái địa chỉ thứ 0 của bộ gateway này. Ratio là một cái tỷ lệ scale, cái giá trị đọc về từ cảm biến. Thì ở đây mình sẽ scale đi 10 lần, cho nên mình sẽ cấu hình là 0.1. Đây là các bước cơ bản mà các bạn để cấu hình các thanh ghi cũng như là các địa chỉ vùng nhớ của cảm biến. Tiếp đến mình sẽ thực hiện cấu hình để đưa cái dữ liệu này lên trên nền tảng của MQTT. Thì bên cạnh việc BL-IoT họ hỗ trợ cho mình là hai cái cloud private. Ngoài ra họ còn hỗ trợ cho mình một số cái cloud của hãng như là Alibaba, Huawei, Amazon hoặc là chính của KinVision, là cũng chính là BL-IoT ạ. Đây là giao diện để cấu hình cho nền tảng của MQTT Broker mình đẩy lên. Trước tiên các bạn giúp mình enable cái tính năng này. Thì ở đây mình có sử dụng một cái MQTT Broker. Các bạn có thể giúp mình search cái keyword là download MQTT FX. Đây là sẽ giả lập cho mình một cái MQTT Broker để đẩy dữ liệu lên. Các bạn có thể download tương ứng với cái version của máy tính. Ở đây mình sử dụng MQTT free của 2MQ và có cái domain là broker.2mq.com. Port MQTT của mình là port 1883. Client ID mình sẽ để là ABC chẳng hạn. Thì khi nãy mình tạo ra một cái MQTT Broker free thì mình có cấu hình một tài khoản với cái username là ATSCADA để xác thực là mật khẩu là từ 1 tới 8. Các bạn chú ý giúp mình chọn cái data template ở đây là của KinVision. Có hai thông số quan trọng cho cái việc cấu hình MQTT. Thông số đầu tiên là public topic. Public topic nó mang ý nghĩa là một chủ đề xuất bản. Có nghĩa là bộ gateway này sẽ thực hiện xuất bản cái chủ đề này lên trên MQTT Broker. Ở đây mình sẽ đặt tên là demo public chẳng hạn. Còn một cái thông số thứ hai là chủ đề đăng ký, là một cái chủ đề để mà khi mà có bất kỳ một cái client nào đẩy dữ liệu về cho bộ gateway thì sẽ thực hiện đẩy thông qua cái chủ đề subscribe topic này. Thì ở đây mình sẽ để dễ phân biệt thì mình sẽ để là demo subscribe.
Đây là cái thời gian để đẩy dữ liệu của mình lên trên MQTT, thì các bạn có thể để giúp mình khoảng 2 giây. Và enable tích cái thông số data retransmission giúp mình. Thì bộ gateway của BLI IoT á, có một tính năng khá hay, đó chính là có hỗ trợ khi mà kết nối mạng bị mất kết nối á, thì dữ liệu của mình sẽ được lưu vào một vùng nhớ buffer, và sau khi mà đường truyền mạng hoạt động trở lại á, thì cái dữ liệu sẽ được đẩy tiếp tục lên trên MQTT broker. Chính vì vậy các bạn tích lên giúp mình cái tính năng này. Còn về cái khu vực này á, thì các bạn add giúp mình những cái vùng nhớ mà các bạn muốn đẩy lên trên MQTT. Thì ở đây mình chỉ có một vùng nhớ duy nhất. Sau khi đã cấu hình xong hết tất cả các thông số, thì mình sẽ thực hiện ghi dữ liệu xuống bộ gateway. Mất khoảng từ 10 tới 20 giây để mình ghi dữ liệu xuống cho bộ BL110 này. Thì sau khi đã đẩy dữ liệu xuống, mình sẽ thực hiện detect lại thiết bị một lần nữa. Dạ, và như các bạn có thể thấy thì trạng thái này thể hiện là đã kết nối đến thiết bị Slate thành công, cũng như là đẩy dữ liệu lên trên nền tảng của MQTT thành công. Vậy là đã xong cái mục cấu hình cho bộ gateway. Tiếp đến mình sẽ thực hiện lấy dữ liệu về bằng phần mềm của AT Driver để phục vụ cho những ứng dụng SCADA sau này của mình. Mình tạo mới một channel demo chẳng hạn. Ở đây mình sử dụng driver của Kimmigran MQTT Client, cũng chính là hãng BLI IoT nè. Các bước cấu hình thì cũng tương tự như việc cấu hình trên bộ gateway. Ở đây username khi nãy là username của MQTT broker, mình sẽ để là AT SCADA với mật khẩu là từ 1 tới 8. Domain mà mình sử dụng là một domain free của 2MQ. Port 1883. Và các thông số này mình sẽ để mặc định. Tiếp đến là một giao diện của device. Thì ở đây á là mình sẽ để tên là bộ BL110 hoặc là gateway chẳng hạn để dễ phân biệt ha. Một thông số quan trọng các bạn chú ý giúp mình là device ID. Khi nãy mình có đề cập ở cái mục là cấu hình cho gateway các bạn. Đây là chính là cái thông số mà khi nãy mình có đề cập đến, là một cái tên định danh cho cái bộ gateway này của mình. Thì ở một cấu hình này các bạn giúp mình gõ cái tên này vào, và nhất định là phải đúng với lại cái giá trị mà các bạn đã đặt ở trên bộ gateway. Ở trên phần mềm của AT Driver cũng có hai thông số của private public topic. Thì khi nãy ấy, mình có đề cập ở đây là một cái chủ đề xuất bản của bộ gateway, thì nó sẽ tương ứng với một cái chủ đề đăng ký được của AT Driver. Cho nên là ở đây cái thông số mình cấu hình sẽ là demo public. Đây các bạn, chủ đề mà AT Driver đăng ký sẽ là chủ đề mà gateway này xuất bản đi. Và tương tự, thông số QoS và return mình sẽ để mặc định.
Tiếp đến mình sẽ tạo vùng nhớ mà mình đã đẩy lên. Thì ở đây sẽ là thông số về tốc độ với cái MQTT flag là speed. MQTT flag này chính là thông số. Đây mình sẽ chỉ rõ ra cho các bạn dễ hình dung hơn. Đây chính là variable key khi nãy mình có đề cập với các bạn. Và kiểu dữ liệu là kiểu dữ liệu float. Sao vậy nhỉ? Các bạn đợi mình một tí nhé. Hình như hiện tại đang mất kết nối mạng. Trạng thái status ở đây hiện nút xanh có nghĩa là đã kết nối được. Và status ở đây là đang good. Là biểu thị cho việc là mình đã lấy dữ liệu từ MQTT broker về được rồi ạ. Đây, mình đang mô phỏng cái tốc độ gió cho cái cảm biến này. Thì các bạn có thể thấy là giá trị nó đang nhảy lên. Đây, các bạn có thể thấy được là giá trị 7.5, 7.6 được trả về từ MQTT. Vậy là trên đây là toàn bộ những cái bước cấu hình để đưa một cái dữ liệu từ một cảm biến có hỗ trợ truyền thông của Modbus RTU lên trên nền tảng của MQTT và lấy về phần mềm ATDriver. Đây là các bước cấu hình như mình đã đề cập tới các bạn. Thì nếu như các bạn thấy video này hữu ích thì các bạn hãy giúp mình một like và một subscribe. Cảm ơn các bạn. Xin hẹn gặp các bạn ở các video lần tới.